start crying. Từ lâu tại Nhật Bản, giáo dục đã luôn được chú trọng. Họ quan niệm giáo dục từ thuở nhỏ giúp hình thành nên tính cách của đứa trẻ khi trưởng thành. Từ thói quen ứng xử đó sẽ tạo nên văn hóa của một quốc gia, một dân tộc. Bởi vậy, người Nhật luôn đề cao nhân cách hơn kết quả học tập. Việc dạy và học ở trường vì vậy cũng có nhiều khác biệt so với các nước trên thế giới. Trong giai đoạn cuối của những năm 1800, các nhà lãnh đạo quốc gia trong thời kỳ Minh trị đã thiết lập một hệ thống giáo dục công và nhờ đó làm tăng tỷ lệ biết đọc biết viết của người dân. Thậm chí, vào thời kỳ Edo trước đó, hơn 70% trẻ em Nhật Bản đã đến trường, một điều vô cùng hiếm thấy. Ngày nay, 99% người Nhật biết đọc biết viết và trường học vẫn đóng một vai trò rất quan trọng trong những năm đầu đời. Mặc dù có những điểm tương đồng giữa các trường học ở Nhật và các trường của phương Tây như quy định về đồng phục, các kỳ thi, điểm số, nhưng vẫn có một vài khía cạnh trong giáo dục có thể làm bất ngờ rất nhiều du khách tới quốc gia này. Với hệ thống giáo dục rất khác biệt của mình, Nhật Bản đã đào tạo nên những thế hệ trẻ năng động và tài giỏi. Bạn đã bao giờ tự hỏi cuộc sống tại trường học ở Nhật như thế nào chưa? Dưới đây sẽ là 10 điều đáng kinh ngạc nhất khi chúng ta ghé thăm một trường công điển hình ở quốc gia này. Bạn sẽ phát hiện ra trường học ở đây hoàn toàn khác biệt so với những gì chúng ta đã trải qua khi còn đi học. Số 1. Giáo viên không đuổi học sinh ra khỏi lớp. Ở bất kỳ đâu trên thế giới, trong lớp sẽ luôn có những học sinh rất hiếu động và khó dạy bảo. Đây là một trong những điều khó khăn mà các giáo viên phải đối mặt, xử lý. Ở nhiều quốc gia khác, đuổi học trò bất trị ra khỏi lớp là điều không hiếm thấy. Tuy nhiên, điều này lại là hiếm khi xuất hiện ở Nhật Bản. Điều 26 trong hiến pháp của nước này quy định, tất cả mọi người đều có quyền được nhận sự giáo dục bình đẳng. Vì vậy, các giáo viên Nhật Bản không dám đuổi học sinh của mình ra khỏi lớp. Tuy nhiên, cũng có ý kiến cho rằng giáo viên ở đây lo lắng học sinh sẽ không lĩnh hội được phần kiến thức được giảng trong lúc bị đuổi ra khỏi lớp. Và điều này buộc họ phải làm quen với việc giữ điềm tĩnh trong khi dạy học. Số 2. Tất cả mọi người ăn cùng một thực đơn và học sinh là người phục vụ. Một điều thú vị khác về các trường công của Nhật là mọi người ăn cùng một thực đơn. Ở nhiều quốc gia khác, học sinh có thể chọn ăn ở căng tin hoặc tự mang theo cơm hộp. Tuy nhiên ở Nhật Bản, học sinh được đào tạo để ăn cùng một thực đơn, bất kể các em có thích hay không và phải ăn xong trong khoảng thời gian cho phép. Hầu hết các trường công ở Nhật không có căng tin để học sinh mua thức ăn, vậy nên các em không có cơ hội để dùng các món ăn theo nhu cầu của mình. Nhưng trong một vài trường hợp cá biệt, hộp cơm trưa tự chuẩn bị từ nhà có thể được chấp nhận nếu đáp ứng các quy định của nhà trường. Cơm hộp hay bento phải không được chứa những món ăn không có lợi cho sức khỏe hoặc đồ ngọt. Thông thường, thay vào đó sẽ là cơm, rau, vài loại cá, rong biển và đôi khi là thịt gà. Lần đầu tiên trải nghiệm một bữa trưa trong trường học ở Nhật Bản, bạn sẽ thấy ngạc nhiên khi phát hiện ra rằng học sinh mang khẩu trang, mặc áo, mang khăn đội đầu, mũ màu trắng và đưa bữa trưa lấy từ nhà bếp của trường tới cho các bạn học sinh của mình. Sau bữa trưa, học sinh cũng có nhiệm vụ dọn dẹp và trả lại các khay đựng thức ăn về cho nhà bếp dưới sự giám sát của giáo viên. Đây quả là một phương pháp tuyệt vời để trẻ em được học cách phục vụ người khác và chịu trách nhiệm về bảo vệ môi trường từ khi còn nhỏ. Số 3. Học sinh và giáo viên cùng ăn trong lớp học. Giáo viên và học sinh ăn trưa theo nhóm, bàn ăn của họ được sắp xếp mặt đối mặt với nhau, đặc biệt là ở các trường trung học cấp cơ sở. Nếu lớn lên ở một môi trường nghiêm cấm việc ăn uống trong lớp học, thì bạn sẽ vô cùng ngạc nhiên khi lần đầu tiên được thấy lớp học không chỉ là một nơi để học hỏi, mà còn là nơi để giao lưu với bạn bè trong thời gian ăn trưa. Đây là vì các trường học của Nhật không có căng tin hoặc một địa điểm riêng biệt nào đó để ăn uống, ngoại trừ một số trường tiểu học. Một số người có thể nghĩ rằng cách làm này có thể quá khác biệt vì trẻ em không được ăn trưa cùng với bạn bè ở các lớp khác. Tuy nhiên, trong khi ăn trưa, trẻ em thường có xu hướng tập trung thành nhóm với bạn thân của mình. Vậy nên, có lẽ việc này cho phép học sinh giao lưu với không chỉ bạn thân mà còn tất cả mọi người. Số 4. Học sinh không bị lưu ban. Bạn có bị sốc không? Chắc hẳn bạn không phải là người duy nhất. Giấc mơ của rất nhiều học sinh trên thế giới đã trở thành sự thực. Ở một số quốc gia như Hoa Kỳ, Philippines và cả Việt Nam, những trò học không tốt có thể bị lưu ban. Nhưng thật may là ở Nhật Bản, học sinh sẽ luôn luôn được lên lớp dù điểm kiểm tra có là bao nhiêu. Các Nobita ở Nhật có thể suốt ngày bị điểm 0 nhưng vẫn có thể được dự lễ tốt nghiệp vào cuối năm.
Điểm số của học sinh chỉ có ý nghĩa khi học sinh tham dự kỳ thi sát hạch đầu vào của trường trung học và đại học. Tuy nhiên, như thế không có nghĩa là trẻ em Nhật không phải học tập chăm chỉ. Các em phải nỗ lực học tiếng Nhật kanji để có thể đọc được một lượng từ vựng cần thiết khi ở một độ tuổi nhất định, cũng như để học các môn học khác. Số 5. Không có lao công trong trường học. Ở Nhật, các trường học không phải nhờ đến lao công để giữ gìn vệ sinh, thay vào đó, các em học sinh phải sắn tay áo lên và dọn dẹp sạch sẽ mọi ngóc ngách trong trường, kể cả nhà vệ sinh. Học sinh, giáo viên, nhân viên trong trường và thậm chí là các vị lãnh đạo trong ban giám hiệu như hiệu phó và hiệu trưởng đều cùng nhau dọn dẹp. Ai cũng có khu vực được phân công của riêng mình. Khoảng thời gian được dành riêng để lau dọn ở trường học Nhật Bản được gọi là Shoji. Một số học sinh mang băng đội đầu, Tenugui, và trước khi bắt đầu vào việc, các em ngồi xuống tĩnh tâm trong vài phút để thiền định, giúp cho thân và thần cùng sẵn sàng cho công việc trước mắt. Ở Nhật, người ta gọi đó là Mokuso. Với cách làm vô cùng độc đáo này, học sinh ở Nhật không chỉ học được cách tự dọn dẹp sạch sẽ mà còn trở thành một thành viên có trách nhiệm của xã hội. Việc phải thuê ai đó để dọn dẹp trường học là một khái niệm hoàn toàn xa lạ đối với người Nhật. Số 6. Học sinh và giáo viên vẫn tiếp tục làm việc kể cả trong kỳ nghỉ. Giáo viên ở Nhật không thực sự được nghỉ sau khi năm học kết thúc, ngoại trừ các ngày lễ, vì họ vẫn phải đi làm để thực hiện các nghĩa vụ với ngôi trường. Ở các trường trung học cơ sở, học sinh thường tham gia một câu lạc bộ nào đó do chính các giáo viên quản lý. Vậy nên, một số hoạt động nhất định cũng như tập luyện thể thao vẫn tiếp tục diễn ra trong thời gian nghỉ học. Số 7. Học sinh mang cùng một loại cặp sách và đi cùng một đôi giày trong nhà. Các trường học ở Nhật yêu cầu học sinh mang một loại giày riêng khi đi trong lớp và văn phòng để giữ gìn sạch sẽ và tránh mang theo bụi bẩn từ bên ngoài vào trong. Ngoài ra, nhà trường cũng yêu cầu tất cả học sinh mang các đôi giày đi trong nhà giống hệt nhau. Không chỉ có vậy, ở các trường trung học cơ sở, học sinh còn sử dụng chung một mẫu cặp do trường cấp, trên đó in logo của trường và có các sọc an toàn phản quang để phòng tránh tai nạn giao thông vào buổi tối. Vì phần lớn học sinh đều phải về nhà trễ bằng xe đạp hay đi bộ. Cũng như vậy, học sinh tiểu học được đeo các ba lô đồng phục đẹp mắt được gọi là randoseru. Việc này khiến học sinh trở thành một phần của tập thể và cùng nhau đại diện cho trường của mình. Các trường có rất nhiều quy định liên quan đến đồng phục và cách học sinh có thể thể hiện bản thân. Ví dụ như nhuộm tóc là điều tuyệt đối bị cấm. Học sinh không được phép xỏ khuyên, xỏ mũi hay trang điểm quá đậm. Số 8. Các hoạt động câu lạc bộ vào buổi sáng và sau giờ học. Học sinh là thành viên của các câu lạc bộ thể thao phải tham gia các hoạt động vào trước và sau giờ học. Trong đó bao gồm việc chạy vài cây số mỗi ngày để duy trì vóc dáng. Tất nhiên, việc này thường mang đến mệt mỏi, buồn ngủ và mồ hôi mỗi khi vào lớp, vì học sinh được yêu cầu phải dậy rất sớm và về nhà muộn để làm tròn nghĩa vụ với câu lạc bộ của mình. Lòng kiên trì, quyết tâm và trách nhiệm là những gì cần phải có để hoàn thành được khối lượng công việc nặng nhọc này. Ở Nhật, các câu lạc bộ trong trường học là vô cùng phổ biến và hầu hết học sinh đều tích cực tham gia. Học sinh ở đây rất tự hào vì câu lạc bộ của mình và luôn chăm chỉ nỗ lực để hoàn thành nghĩa vụ với câu lạc bộ. Số 9. Các trường học ở Nhật không siêu đẳng về công nghệ như bạn nghĩ. Nhật Bản có lẽ là một trong những quốc gia tiên tiến nhất về khoa học và công nghệ, nhưng bạn có thể sẽ phải nghĩ lại nếu có cơ hội được nhìn thấy tận mắt bên trong trường học của họ. Ở nhiều lớp học, bút và giấy vẫn được yêu thích hơn các thiết bị điện tử. Không phải trường nào cũng có những thiết bị công nghệ cao được cập nhật như những người nước ngoài vẫn tưởng tượng, đặc biệt là với các trường lâu đời. Tuy nhiên, công nghệ đang dần được tiếp cận để giúp cải thiện các tài nguyên dạy học và nâng cấp cơ sở vật chất. Số 10. Người đẹp không ngủ trong lâu đài mà trong lớp học. Với lượng bài tập về nhà khổng lồ, các hoạt động của các câu lạc bộ trong cả tuần và trách nhiệm phải dọn dẹp cả trường, đi học ở Nhật đồng nghĩa với rất nhiều vất vả và sự nỗ lực quyết tâm. Ngoài việc tham gia các câu lạc bộ vào buổi sáng và sau giờ tan học, hầu hết học sinh còn đến Juku hay trường luyện thi để học thêm một số môn nhất định và ngoại ngữ. Hàng ngày, với rất nhiều bài tập về nhà cần giải quyết, các em còn rất ít thời gian để nghỉ ngơi. Chính vì vậy, những học sinh không thể chống lại được sự mệt mỏi sẽ thường ngủ gật trong lớp học. Nhiều người sẽ thấy ngạc nhiên khi giáo viên thường không trách mắng. Thực ra, họ không thể làm được gì và đôi khi còn thấy đồng cảm với sự mệt mỏi của học sinh. Mặc dù giáo viên có thể đánh thức một học sinh đang ngủ đôi lần, nhưng hiếm khi có ai đó bị khiển trách vì ngủ gật. Quả là không hề dễ dàng khi đi học ở Nhật phải không?
Tuy nhiên, một cuộc sống đi học nghiêm khắc sẽ là tiền đề giúp học sinh vượt qua những khó khăn sau này của cuộc sống. Bạn có muốn trải nghiệm cảm giác đi học ở đất nước này không? Hãy để lại ý kiến của mình trong phần comment bên dưới nhé! Đừng quên nhấn like và đăng ký kênh ủng hộ chúng mình. Xin chào và hẹn gặp lại trong các video lần sau.